Chúa lại là vợ lưng Chúa ban. Vì những lời Đức Con ca tụng chẳng thêm gì cho Chúa, nhưng đem lại cho Đức Con được cứu rỗi và được nghỉ ngơi cho Chúa Con. Vì thế người ta bảo các tiên rằng Đức Con ca ngợi Chúa và hân hoan tiên sinh rằng. Thank you.
Lạy Chúa chúng con vừa được mình vào máu Đức Kitô bồi dưỡng, xin Chúa tăng cường hoạt động nơi chúng con để chúng con được sẵn sàng lãnh nhận những ơn lành Chúa hứa cho những ai tham dự bí tích này. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô.